luôn ta nói của lúc đi dehumidifier đó nó nói lúc cứ cú xí trong home basement thì có lúc chế nó nong á mua mua lại là chỉ nó nong hừ hừ ô bự đấy à thì có xí nó là chỉ nửa bán tàu có lúc chế chỉ sao nó nong á thì thằng nó chỉ nong là chỉ sao chỉ to bự á thì lúc nó là thì cú thứ xí tao nó để là đó xí mà nó có in đồ nó đó thì cho nên cú slide lên nè thì nó cú slide lên là nó chỉnh kla đó xí mà cú slide lên là thì cú muốn troubleshoot sẽ tỷ lệ cho nó tao nó cũng to bó á đó xí mà cú chế muốn troubleshoot nữa thì lúc sau nó cũng muốn ra thì trong nó nữa cũng muốn ra thì những chuyện vợ nữa chỉnh ô chỗ nó đó xí mà chỉ bảo sợ tỷ lệ cho nó chỉ collect water nữa chỉ collect lên là thì cũng muốn troubleshoot sẽ tỷ lệ từ nữa thơ khó cái cú yêu quan nó gì cú yêu quan sẽ lại filter vào cái này nữa lại filter là nó cũng muốn lại filter hay sẽ cho nó số tính nữa thì chỉnh hú xí nữa cú chỉ cái này nữa thì lại filter ok nữa thì cho nên đỡ filter ok là nó thì cú muốn lên nữa cú lên dẫn ra nó ít tu cá nó thì tới ra tôi đào tán nó nè thì cú muốn dẫn ra nó lên ít tu đào tán hết thì cũng muốn dẫn ra nó lên thì cũng muốn sai sang hồ sẽ nên bây giờ tỷ lúc compressor lo nó sẽ tỷ lúc compressor chỉ thả lại nên sẽ chỉ ra nè lúc xưa nó thì cũng muốn lại cứ khứ nó lại tờ nó cũng lại ra lại các ta cho tụ tăng gì lại tàu gì cũng nó cá nên mà nó nhưng thằng cũng nhớ nó chuyện là gì tụ chú ổn định stop clean nè thì nếu chú họ lười rong thì cũng muốn clean sẽ rong cho nó lại nó cá nên nữa một đợt đào hình chúng ta là hồ nó cắm bộ sáng đào hình nào thì cũng muốn nông nguồn đây thì cũng mà lấy một cái turn on sẽ nông cho nó cũng ban tao cũng lúc vacuum cleaner nó nói thì cũng mong cô đó thì mong cô mình chỉ nó thì cũng muốn tàu sẽ nông cho nó ta sẽ nói cũng muốn ra file nó ra file nó luôn nó giờ cũng tôi bắt turn on nó thì mấy phụ nó tôi turn green nó turn on nó ta sĩ lúc fan nó blower word nó cho in to nó tao nó ta sĩ mà lúc compressor nó chỉ nó quá lửa nó lúc compressor nó có to nó chỉ quá lửa là chứ vì mà lúc compressor nó cho sẽ bây giờ tỷ lúc capacitor nó mới lúc starter carry nó thì cũng muốn cho sẽ nó có to nó lúc xưa nó chỉ cũng tôi muốn capacitor nó lên tàu nó thì cũng muốn cho lúc sai cho nên họ nó cho nên cầu chi microfarad nó plus minus 5% nó thì cũng tôi muốn cũng mì được nó chua nó cũng muốn cũng mì được nó chua tăng là thì nó cho to nó nó nói chuyện nhau là cầu block point chua nó thì sai tàu nó cho to nó thì cũng muốn sai lúc sau nó mua lúc motor protector sau nó thì cũng muốn sát sau sẽ giờ tỷ bây giờ tỷ lúc overload đó lúc sau nó thì cũng tôi muốn test tăng cho lúc capacitor nó chẳng có hao được đó thì cũng tôi lúc test lại board nó thì mới lúc fuse nó lúc fuse nó là cho tôi ha thì cũng đã mất tàu thì cũng sẽ muốn test lúc motor protector lúc thầu nó cú hình như nó xài này à lúc này lúc thầu nó motor nó cú thọ cú nữa thì nó muốn phải phá to nữa cái lúc motor sót là nữa cái lúc nó to nó in to là cái cũng muốn bypass from cũng mới còn jump nó sáng tỏ nữa cái cũng tí nữa cái nó nó cú luôn á lúc nó cú luôn ra ta chỉ mà nu chỉ turn on là nó nu chỉ pump nữa cái chạy to là lúc nó cú nhả nữa lúc nó chỉ vỡ là cái thằng lúc nó chỉ vỡ là nó cái lúc nó cái bỏ chè thế nào chỉ gió là nó bây giờ lúc nó có khu ta nó chuyển kỳ cha yếu lúc cha đó thì cũng tôi mất test rồi thì lúc blower nó chuyển vỡ rồi nè ta chỉ lúc compressor motor nó to là gì everything all chuyển vỡ lúc capacitor nó chuyển vỡ ha nó thì lúc nó thì junk thế nào cái khá nó mấy thế nào giờ ta mấy lên từ lúc bỏ nó là mất test nó ấy sắp bỏ đã bỏ chống hậu lửa nè bây giờ có tàu gì chuyển non đó vòng đó có tàu gì non đó vòng nè giờ nó mà tao mới sao có tàu nó chỉ non đó vòng nó nè chân turn on nó bên đó ta chỉ cho tuần đó vòng nó chỉ collect water là vì ta
lúc compressor nó to nè lúc compressor nó mở được to chứ lúc nó gì bỏ chơi nó ấy thay mình chỉ nó mới sai nó em mình từ mỗi lúc là họ muốn lấy nó sai hay giờ chỉ dùng nó mới bỏ chơi nó lúc xưa nó chỉ cũng đã mất thọt na nó chỉ bang cái mà bỏ chơi là nó là mà cũng khá mấy khó nè lúc nó gì sai gì như họ cố hình nè lúc nó như cố hình là việc ta giờ có sai nó nè họ cũng đã cố nó việc ta nó chẳng xí cho R22 nè cho refrigerant nè em chẳng nhớ R22 này sai ta cố hình nè nè R22 gì cho có cố thầu nè ta chả nó chỉ có xí cho 134A nè thì lúc nào thì cố hình nè thì sự chơi bỏ chơi hả lo bỏ nè xin chít luôn nè